Chui đầu ra thì không biết là nó rút đầu vào được hay không đây. Ôi đớp. Nếu mà các bạn không cẩn thận là bị đớp vào tay đấy. Chưa thấy ai bị cù cắn mất tay đâu. A few moments later. Cù nó khác, nhìn nó khác. Mình sẽ có chấm muối. Đây là thịt cù. Đã lâu lắm rồi tụi mình mới có một chuyến đi du lịch, và địa điểm sắp đến thì vẫn thuộc thành phố Cam Nương, nhưng bắt buộc phải ra bến xe buýt của thành phố thì mới có thể đến đấy được. Xin chào mọi người đến với kênh Lê Quang Vlog, và hôm nay tụi mình có một chuyến đi du lịch đầu tiên vào mùa đông, và đó là một chuyến đi đến trang trại Cù, Hạ Ninh Mộc Trăng. Lý do tại sao mà mình đi Hạ Ninh Mộc Trăng vào mùa đông thì lát nữa mình sẽ cho mọi người biết. Còn bây giờ thì việc đầu tiên là tụi mình phải đi mua vé. Đây, bây giờ tụi mình sẽ mua vé. Cái chỗ mình đến là Hoan Kê, chữ H, đúng rồi. Đây tổng cộng là 5.600 won, rất là rẻ luôn. Đây là hai vé đi đến Hoan Kê, chỉ có 2.800 won một vé thôi. Bây giờ tụi mình sẽ đi vào quán này ăn. Menu ở đây khá là nhiều món, nhưng mình lại chưa nghĩ ra sẽ ăn món gì. Thôi thì cứ chọn hai bát udon cho dễ ăn. Trời lạnh lạnh mà có bát mì nóng như thế này tuyệt vời quá. Mì udon tuy là món Nhật nhưng quán mì nào ở Hàn cũng có bán. Ở đây cũng ngon phết nhá. Cái này là mì udon. Mình chỉ gọi ăn cho no bụng thôi chứ mà không biết có ngon hay không, nhưng mà cuối cùng cũng thấy ngon phết. Sau khi làm ấm cái bụng thì tụi mình đi lên xe luôn. Trên xe cũng có khá là nhiều người, chủ yếu là khách du lịch. Dịch bệnh đã tạm ổn nhưng cứ phải ngồi xa nhau một tí cho an toàn. Hiện giờ đang là những ngày cuối tháng 1, thời tiết khá là âm u. Mình thật sự rất lo vì không biết lên đấy có tuyết hay không, bởi vì mình rất là muốn thấy khung cảnh tuyết trắng ở trang trại Cù. Không hiểu sao lên xe mình lại khá là buồn ngủ. Thôi mình sẽ vừa ngủ và vừa kể cho các bạn nghe về khu vực mà mình sắp đến. Hoan Kê được gọi là thị trấn đầu tiên dưới bầu trời. Đây là một thị trấn thuộc huyện Pyeongchang, nơi tổ chức Thế vận hội mùa đông năm 2018, và thuộc thành phố Gangneung, tỉnh Gangwon. Đây là một khu vực cao nguyên có độ cao trung bình 700m so với mực nước biển. Vì đây là vùng tuyết rơi dày vào mùa đông, do đó khu vực này có rất nhiều khu trượt tuyết nổi tiếng. Ngoài ra ở đây nổi tiếng lễ hội hoa tuyết được tổ chức hàng năm. Cái tên Taewangdong luôn đính kèm theo tên của trang trại, là tên của một con đèo cao 832m nối thành phố Gangneung và huyện Pyeongchang. Đây là con đèo thuộc dãy núi Taebaek. Đến khu vực này du khách sẽ bị ù tai một chút vì độ cao trên 700m. Sau hơn 30 phút thì tụi mình cũng đã đến bến xe thị trấn Hoan Kê. Đúng rồi, gọi là thị trấn mùa đông. Vừa mới tới thì đã thấy toàn là tuyết rồi. Tụi mình phải vào bến xe mua một cây dù để che máy ảnh, nhưng cuối cùng mình lại chẳng dùng đến. Cách đây 4 năm trước, bến xe thị trấn khá tồi tàn. Trời lạnh là chỉ có thể ngồi ở phía bên ngoài thôi. Chắc nhờ Thế vận hội Pyeongchang mà bến xe đã được xây dựng khang trang hơn. Để phục vụ khách du lịch nước ngoài thì bến xe đã mở tuyến đi thẳng từ Tông Seoul đến Hoan Kê chỉ mất 2 tiếng. Giá vé là 12.900 won, tầm hơn 260.000 đồng. Chào đón tụi mình là những cơn tuyết trắng rơi mỗi lúc mỗi nhiều hơn. Tuyết rơi đẹp. Mình đã đến bến xe Hoan Kê, và bây giờ mà để đến trang trại Cù thì tụi mình phải đi taxi. Thời tiết hiện giờ là khá là âm u nhưng mà tuyết rơi khá là nhiều. Bây giờ không còn chuyện gì nữa, mình đi thôi. Run. Muốn đi đến trang trại Cù thì các bạn phải sang đường đón taxi. Mình thật may mắn khi gặp được một chuỗi taxi khá là dễ tính. Đoạn đường vào trang trại Cù rất là ngoằn ngoèo, nhưng nhờ vậy bạn có thể thấy được những cung đường rất đẹp ở phía hai bên. Thời tiết âm u, tuyết rơi nhiều làm mình khó có thể quan sát cảnh vật bên ngoài. Có những đoạn đường mình có thể thấy được dòng sông đã đóng băng bên cạnh những mảng tuyết trắng. Nếu mình lên đây cách đây hơn 2 tuần thì tuyệt biết mấy.
Ở khu vực đèo Taegyeonjeong có 3 trang trại cũ khác nhau, đó là Samyang, Haneun và Yangtae. Samyang thì mình đã đi vào mùa hè cách đây 4 năm trước. Ở đó nổi tiếng có xe gió và những cánh đồng cỏ tuyệt đẹp. Yangtae thì nhỏ hơn nhưng nổi tiếng có view chụp hình kiểu trang trại Hà Lan. Cụ ở bên đó cũng được cắt tỉa thường xuyên nên khá là đẹp. Nhưng cuối cùng mình lại chọn Haneun Mộc Trăng. Và lý do tại sao thì mọi người hãy cùng trải nghiệm với mình nhé. Trang trại này nằm sâu ở trong cùng, vì thế tiền taxi cũng phê hơn dự kiến. Tầm 10.000 won, khoảng 200.000 đồng Việt Nam. Sau hơn 20 phút thì tụi mình cũng đã đặt chân đến vùng đất tuyết theo đúng ý nguyện. Chú taxi nói là tụi mình phải vào phòng kiểm tra nhiệt độ rồi mới có thể mua vé. Mình chỉ việc nhìn vào màn hình nhưng vẫn phải đeo khẩu trang thì máy mới cho ra nhiệt độ cơ thể. Vừa bước ra cánh cửa bạn sẽ thấy ngay một quầy bán vé. Vé dành cho người lớn là 7.000 won, khoảng 140.000 đồng Việt Nam. Tụi mình có sử dụng luôn dịch vụ đi xe đầu kéo nữa. Giá vé là 7.000 won. Đi về hướng này là mình đã bắt đầu thấy khung cảnh tuyết trắng ở phía xa xa. Đây giống như thị trấn tuyết vậy. Đằng kia là Haneun Mộc Trăng. Đến đây là mình bắt buộc phải mặc thêm một lớp áo và đeo găng tay rồi. Tiếp theo mình đến cổng soát vé, đợi bác bảo vệ kiểm tra vé xong là tụi mình bắt đầu cuộc hành trình. Mặc dù tuyết không dày như mình nghĩ, nhưng khung cảnh mùa đông cũng vẫn rất là tuyệt. Còn gì lãng mạn hơn khi nắm tay người yêu đi giữa khung cảnh tuyết rơi như thế này. Đấy, cái xe đó đó. Tuyết mà phủ kín ở chỗ này luôn. Phải lên đây thì mình mới có thể thấy được những cái cảnh mà tuyết rơi như thế này. Đó là lý do mà mình tới Haneun Mộc Trăng này vào mùa đông. Trước mắt tụi mình là xe đồ kéo, hiện giờ chỉ mới 11 giờ 20. Vì thế tụi mình sẽ vào trong đấy đợi cho ấm. Ở trong đây có nơi để cho mình nấu mì nếu đói. Mì thì mọi người có thể mua ở cửa hàng kế bên, hoặc là mì tự mang theo. Ở đây có một màn hình lớn chiếu khung cảnh mùa đông ở nông trại. Rất đẹp phải không các bạn? Không gian bên trong rất là rộng rãi. Có một gia đình cũng đang ngồi đợi xe giống tụi mình nữa nè. Phía bên ngoài tuyết rơi không ngừng. Vừa muốn đi ngay mà cũng vừa muốn ngồi thêm một tí cho ấm. Bây giờ cũng đã tới giờ để lên cái xe đó rồi. Ngoài trời quá nhiều tuyết luôn. Mình sẽ quay cho mọi người xem cảnh ở đằng trước. Tuyết rơi kín hết cả cái găng tay rồi. Mình vô cùng háo hức được lên xe đầu kéo luôn đó. Nhìn ở bên ngoài to gấp mấy lần ở trên hình. Có chân trên á. Đây là xe đầu kéo. Vé là 7.000 won, tầm 140.000 Việt Nam đồng. 안녕하세요. Không gian bên trong rất là rộng rãi, có thể chứa 30 hành khách là ít. Chưa gì đã có một kiểu ảnh đẹp nữa rồi nè. Đây đúng kiểu mà quang cảnh trong bộ phim Chuyện tình mùa đông luôn. Nhìn rất là đẹp. Tụi mình vô cùng háo hức vì đây là một chuyến đi đầu tiên vào mùa đông của tụi mình. Yeah. Mình sẽ đi tìm một vài chú cù để quay cho mọi người xem. Đây cũng là một chú cù của mình. Xe đầu kéo sẽ đưa hành khách đi khắp trang trại. Các bạn cũng có thể tự đi bộ cũng được. Nhưng thời tiết này thì mình khuyên đừng nên liều lĩnh nhé. Bây giờ thì mình vừa tham quan vừa kể cho các bạn sơ về trang trại Haneun Mộc Trăng thuộc tập đoàn Haneun. Ngoài việc kinh doanh du lịch ra thì tập đoàn kinh doanh các sản phẩm từ sữa như sữa tươi, phô mai, sữa chua vân vân. Đây là một trang trại nằm ở độ cao hơn 800m so với mực nước biển. Tổng diện tích là 10.000m². Năm 1974, tập đoàn xi măng Haneun đã thành lập trang trại và vào tháng 9 năm 2014 nó được mở cửa cho công chúng như một trang trại trải nghiệm. Và bây giờ nó là nơi mà bạn có thể nhìn thấy bầu trời rộng nhất và cao nhất ở khu vực đèo Taegyeonjeong. Trạm dừng đầu tiên là nơi mà bạn có thể nhìn thấy toàn cảnh nông trại. Nhưng tụi mình chẳng thấy gì cả vì tuyết rơi quá nhiều và phía trước thì quá âm u. Ở đây các bạn phải cẩn thận, không thì trượt từ đây xuống dưới đồi luôn đó. Ở đây tụi mình sẽ có chừng 30 phút muốn làm gì thì làm. Đúng kiểu mà gọi là lạnh lẽo, vô cùng lạnh lẽo luôn. Mình không thể thấy được rõ tại vì tuyết nó cứ bay. Chỉ có cô đi thôi. Bây
Bây giờ lạnh quá tụi mình phải trốn vào trong cái nhà này thôi. Ôi, vào trong đây nhẹ nhàng thôi. Sau đó xe sẽ di chuyển đến nơi mà bạn có thể trực tiếp nhìn thấy những chú cừu bằng da bằng thịt. Nếu các bạn xuống trạm này thì sẽ tự đi bộ xuống luôn. Giá như tuyết rơi dày và có tí nắng nữa thì chắc vlog này sẽ lung linh hơn nhiều. Ở chỗ này rất là trơn nha mọi người. Tẻ đó. Bé là tiếng con dế, có chừng tẻ. Đâu? Dễ thương quá. Cừu thường rất là nhát, nhưng có lẽ chúng thường được du khách cho ăn nên vô cùng giản dĩ. Các bạn tha hồ mà chụp hình tạo dáng với chúng. Mình cũng ráng kéo vào ống kính mặc dù mình còn béo hơn cả lũ cừu. Khung cảnh tuy hơi âm u nhưng mình vẫn thấy rất là đẹp. Trang trại đẹp đến mức bất chấp thời tiết. Cũng may có tuyết rơi lất phất nên khung cảnh cũng có đôi chút lãng mạn hơn. Tiếp theo là nơi mà tụi mình có thể trực tiếp cho cừu ăn. Giá một túi cỏ khô có giá 2.000 won tầm 40.000 đồng Việt Nam. Ngoài ra các bạn có thể mua loại thức ăn dạng viên bằng tiền xu ở đây. Bạn nào xem vlog của mình thì nhớ chuẩn bị tiền xu đấy nhé. Ở đây là cỏ khô nè. Thấy chưa? Rồi. Ở ngoài á. Không phải là mình cho ăn trong đây á. Trong đây là toàn những chú cừu béo thôi. Ở ngoài thì là cừu ốm. Mình sẽ ra ngoài. Mình sẽ cho cừu ăn thử. Đúng là phải tới đấy, nhưng mà mình nghĩ là mình sẽ cho ở đây để mình không có xếp hàng. Đây. Chà. Mình sẽ để vào cái lòng bàn tay như thế này đúng không? Đó. Mình cho. Ăn đúng nhanh luôn đó. Cái này là mình sẽ cho ăn nhiều một tí nha. Bạn phải để đấy không là bị cạp vào đây đấy. Cừu có răng nhá. Đây. Ở đây rất là nhiều ấy. Cái chỗ này mới là chỗ đẹp nhất nè. Mình sẽ đi ra ngoài đây mình cho mấy cái bé cừu này ăn. Rất là nhiều bé luôn. Ôi đớp. Nếu mà các bạn không cẩn thận là bị đớp vào đây đấy. Chưa thấy ai bị cừu cắn mất tay đâu. Mình sợ mình người đầu tiên. Ban đầu mình nghĩ chuồng bên trong tách riêng với đồng cỏ ở phía bên ngoài, nhưng thật ra cửa vẫn mở để cho chú cừu nào muốn tránh rét thì vào đây cho ấm. Cừu dễ quản lý hơn dê vì đặc tính của cừu là luôn nghe lời. Chỉ cần có một chú chó chăn cừu là có thể lùa được một đàn trên 100 con rồi. Chú cừu nào bị bệnh thì sẽ được cách ly riêng. Sau khi trải nghiệm cừu xong thì tụi mình sẽ xuống dưới để mà uống cà phê hoặc là ăn kem, trải nghiệm những cái thú vị khác. Bây giờ mình sẽ cẩn thận đi xuống không là té chết. Ban đầu mình cũng không biết là có bị lạc hay không, nhưng thật may ở phía trước chính là khung cảnh lúc mới mua vé mình đã từng thấy. Bây giờ tiếp theo mình sẽ trải nghiệm một trong những lý do mình đến khu vực này vào mùa đông, đó là trượt tuyết. Mà mình không biết trượt tuyết cho nên mình phải trượt theo kiểu khác. Con nít cũng có thể chơi được. Phía trước mặt mình là một sân trượt tuyết. Mình không biết tại sao ở đây tuyết lại dày hơn những chỗ khác. Đầu tiên tụi mình vào đây để lấy phao trượt tuyết. Dịch vụ này hoàn toàn miễn phí nhé mọi người. Sau đó thì tụi mình ra sân trượt tuyết ở đằng kia. Bạn phải đi bộ lên chỗ cao nhất thì mới có thể trượt xuống được nhé. Chỉ có
đông mới có thôi nha mọi người. Bây giờ mình sẽ xách cái này đi lên đỉnh. Và chỉ có mùa đông mới có được cái trải nghiệm này thôi. Mình không biết trượt tuyết cho nên phải chơi trò này. Lên đây khá là mệt. Những cái người mà đeo kính như mình rất là mệt khi mà phải chơi vào lúc mùa đông. Cái mình cầm cái dây này rồi sau rồi mình sẽ trượt xuống nhá. Mình sợ bị té quá. Khoảnh khắc trượt xuống tự dưng bao nhiêu căng thẳng mệt mỏi đã tan biến, mà thay vào đó là cảm giác vô cùng phấn khích. Mình và Thảo cứ liên tục thay phiên nhau trượt. Ban đầu Thảo cũng không muốn thử, nhưng vì thấy mình hú hét dữ quá nên cô nàng cũng khá hào hứng chơi thử. Mình vừa mới trượt tuyết xong. Trời, khi mà trượt tuyết xong á, tâm trạng á, nó vui hơn rất là nhiều luôn á. Các bạn hãy tới đây một lần để trải nghiệm trò chơi này nhé. Ok, và bây giờ tụi mình sẽ đi ăn kem và tiếp tục thưởng thức những cái trải nghiệm thú vị khác. Sau đó tụi mình vào quán cà phê của nông trại. Chỗ này ở kế bên chỗ lúc tụi mình đợi đi xe đầu kéo. Ở đây có hai loại là kem sữa và kem sữa chua. Mình quyết định mua 2 ly kem sữa và một chai sữa chua tiệt trùng. Nếu không có dịch bệnh thì có lẽ chỗ này sẽ chật kín người. Đây cũng là một dịp tốt để tụi mình có thể cảm nhận được vẻ đẹp mùa đông ở nông trại một cách trọn vẹn nhất. Bây giờ mình đang thưởng thức cái món kem Milky. Ở đây có hai loại là Milky với yogurt thư. Ngon quá. Thì yogurt thư là mình đã mua cái loại này rồi, là loại sữa chua. Đây là thương hiệu khá là nổi tiếng tại Hàn Quốc. Cũng là một cái thương hiệu mà khai sinh ra cái trang trại cù này. Là mình rất là hài lòng trong cái chuyến đi lần này. Tuy là cái thời tiết nó có vẻ là nó hơi tuyết rơi hơi nhiều, nó không có kiểu mà gọi là nắng như mà mình tưởng tượng, nhưng mà mình vẫn có thể tham gia được những cái hoạt động trải nghiệm ở ngoài trời theo đúng như ý mình nghĩ. Nếu các bạn có thời gian thì các bạn hãy tới đây một lần để có thể trải nghiệm những cái hoạt động đó. Buổi tối mình sẽ có những lịch trình thú vị mình sẽ giới thiệu cho mọi người xem. Trước lúc vào trang trại thì chú taxi có đưa cho mình cả cái zip để liên lạc khi cần xe. Vì ở đây rất khó đón taxi nên các bạn cứ xin số điện thoại trước cho tiện. Lúc mình nói lời tạm biệt nông trại thì tuyết đã ngừng rơi và trời lại bắt đầu có nắng. Không biết nên vui hay nên buồn nữa. Bây giờ tụi mình cũng khá mệt và buồn ngủ nên chắc là sẽ về nhà nghỉ ngơi. Hẹn các bạn vào buổi tối nhé. Buổi tối thì tụi mình đi đến một cửa hàng thịt cừu khá nổi tiếng ở gần nhà. Mình đã gọi 2 phần thịt cừu cao cấp với giá 26.000 won, tầm hơn 500.000 đồng Việt Nam. Ở đây có một ít đồ ăn kèm cơ bản khi ăn thịt nướng và 2 khay muối dùng để chấm. Bà chủ ra nướng cho mình luôn. Mình chưa kịp quay khay thịt thì chị chủ đã gắp lên vỉ nướng rồi. Thịt cừu có mùi hăng, vì thế nếu làm không khéo thì ăn sẽ thấy hôi. Thấy khách vào đông quá nên mình tự nướng giúp chị ấy luôn. Than nóng làm cho thịt chín cực kỳ nhanh luôn. Các bạn chấm thịt với bột ớt cay là ngon quên lối về luôn đó. Gần như mình không thấy mùi hăng đặc trưng của thịt cừu luôn. Thịt có độ dai vừa phải, thật sự rất là ngon. Mình có gọi một phần kibaru. Cái này hơi giống thịt xào chua ngọt. Ở đây là món bắt buộc phải gọi vì nó rất nổi tiếng. Trời ơi, nó ngon kinh khủng luôn. Chiên bằng dầu mới nên miếng bột khá trắng. Nước sốt chua chua ngọt ngọt, càng ăn càng mê. Mình sẽ quay lại đây vì món này. Và cuối cùng là doenjanjjigae, canh đậu tương truyền thống. Ăn thịt nướng thì không thể thiếu món này. Đây chính xác là món canh ngon nhất mà mình từng ăn luôn. Ở đây mình chấm 10 trên 10. Đây là cái bàn của mình em. Đây là thịt mình đã ăn xong rồi. Đây là doenjanjjigae. Đó, cái xăng này bây giờ nhìn khá là bừa bộn. Bây giờ mình sẽ không có quay nữa, mình sẽ tiếp tục thưởng thức món ăn. Và nếu các bạn thích hãy nhấn like và nhấn nút subscribe, đăng ký kênh của mình nhé. Và bây giờ xin chào tạm biệt các bạn.